Duy Nguyễn xin chào quý anh em một điều bằng sai nha. Hôm nay Duy Nguyễn test cái đờn gửi cho anh Trần Quyền. Đây. Cái này có giá là 5 triệu thì làm mobile nội lực thế hệ 2, làm theo yêu cầu hay có lắp 5 tiếng. Còn đờn gỗ Bolat. Đờn khá là đẹp ha. Mình sơn tự nhiên nghe cả nhà. Đó. Rồi nhìn vô cái màu sơn này thì nó rất là sang. Rồi mời cả nhà mình cùng tham khảo về phần âm sắc nha.